Cậu có chuyện gì vậy Ballerina Cappuccina? Ballerina Cappuccina. Hóa ra là cậu muốn đi chơi chung với tớ sao? Nhưng Shizuka và Chaiko cũng muốn kìa. Vậy để xem nhân phẩm cậu thế nào nhé. Đứa nào uống chất này và biến thành gái đẹp nhất tớ sẽ đi chơi biển với cô ấy. Ta sẽ uống đầu tiên, không đến lượt các ngươi rồi. Là tên nào biến ta thành đàn ông vậy hả? Nếu có lần sau thì đừng có trách ta nha. Haha Suka thật là, mình sẽ cướp lọ của Cappuccina. Chắc lọ này sẽ giúp mình xinh gái. Ôi, em biến thành con bụng gì đó rồi Chaiko. Đến lượt của Ballerina Cappuccina rồi. Ta không muốn nó trở nên đẹp gái. Bạn nào dám nhấn like đăng ký giúp Cappuccina thì ta sẽ cho ăn đòn đau lắm nha. Là ai giúp nó dám bình luận số 3 không?